Xin chào các bạn, mình là Thanh Xuân. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của công ty luật CIS. Do dịch Covid-19 diễn biến nhanh và phức tạp, để ngăn ngừa dịch, nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ phải thay đổi các quy định liên quan đến xuất nhập cảnh, quá cảnh. Các hãng hàng không phải dừng chuyến, hủy chuyến nên dẫn đến nhiều người nước ngoài đã hết hạn visa nhưng không thể xuất cảnh về nước. Trước thực trạng này, để gỡ khó cho người nước ngoài đang mắc kẹt tại Việt Nam, Cục Quản lý xuất nhập cảnh vừa hướng dẫn về việc tạo điều kiện về các thủ tục cấp thị thực, gia hạn tạm trú cho công dân nước ngoài ở lại Việt Nam do ảnh hưởng của dịch Covid-19 mà chưa thể xuất cảnh về nước. Trong video hôm nay, công ty luật sẽ trao đổi và hướng dẫn về thủ tục này. Xin giới thiệu, đây là luật sư Hoàng Trung Kiên, luật sư điều hành của công ty luật CIS. Xin chào luật sư. Xin hỏi luật sư, đối với người nước ngoài đang ở Việt Nam và không thể xuất cảnh về nước do quy định của nhiều nước ngừng nhập cảnh hoặc các hãng hàng không hủy chuyến bay thì người nước ngoài phải làm như thế nào, thưa luật sư? Xin chào các bạn. Cục Quản lý xuất nhập cảnh chia người nước ngoài ở Việt Nam thành hai nhóm như sau. Nhóm thứ nhất là những người nước ngoài nhập cảnh theo dạng miễn thị thực hoặc nhập cảnh bằng thị thực du lịch. Nhóm thứ hai là những người nước ngoài nhập cảnh vì mục đích công tác, làm việc, lao động, thăm thân nhân hoặc mục đích khác. Tương ứng với hai nhóm này thì thủ tục để tiếp tục ở lại Việt Nam sẽ khác nhau. Xin luật sư tư vấn về trường hợp người nước ngoài nhập cảnh theo diện miễn thị thực hoặc nhập cảnh bằng thị thực du lịch mà đã hết thời gian cư trú theo quy định thì phải làm như thế nào, thưa luật sư? Người nước ngoài nhập cảnh theo dạng miễn thị thực như nhập cảnh bằng thẻ APEC là thẻ cấp cho doanh nhân được miễn visa đến 19 nước APEC, hoặc nhập cảnh bằng thị thực du lịch mà để hết hạn lưu trú và không có cơ quan, tổ chức bảo lãnh, chưa thể xuất cảnh vì lý do khách quan có thể thông qua đại sứ quán hoặc tổng lãnh sứ quán làm thủ tục bảo lãnh, gia hạn tạm trú để chờ xuất cảnh. Hồ sơ cầm hộp bao gồm tờ khai có đóng dấu của đại sứ quán hoặc tổng lãnh sứ quán, giấy tờ chứng minh có khai báo tạm trú và khai báo y tế, hộ chiếu, giấy tờ có giá trị thay thế hộ chiếu. Thời gian thực hiện từ 30 tháng 3 2020 đến hết ngày 30 tháng 4 2020. Theo đó, nhiều đại sứ quán, lãnh sứ quán đã thông báo đến công dân của mình về việc hỗ trợ gia hạn thị thực để nộp cho các phòng quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam. Như trường hợp của đại sứ quán và tổng lãnh sứ quán Hoa Kỳ đã thông báo đến các công dân của mình về việc nếu công dân Hoa Kỳ muốn xin đại sứ quán, tổng lãnh sứ quán cấp các giấy tờ hỗ trợ về việc gia hạn thị thực để nộp cho các phòng quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam, thì điền mẫu đơn được niêm yết trên website và cung cấp thông tin chi tiết về trường hợp của mình cho đại sứ quán, tổng lãnh sứ quán biết. Như vậy, người nước ngoài nhập cảnh theo diện miễn thị thực hoặc nhập cảnh bằng thị thực du lịch nếu vì những lý do khách quan chưa thể xuất cảnh thì nên nhanh chóng liên hệ với đại sứ quán hoặc lãnh sự quán để làm thủ tục bảo lãnh gia hạn tạm trú để chờ xuất cảnh. Xin luật sư tư vấn về trường hợp người nước ngoài nhập cảnh vì mục đích công tác, làm việc, lao động, thăm thân nhân hoặc mục đích khác đã hết thời gian cư trú theo quy định thì phải làm như thế nào, thưa luật sư? Các trường hợp nhập cảnh với mục đích công tác, làm việc, lao động, thăm thân nhân hoặc mục đích khác mà đã hết hạn lưu trú thì đại sứ quán hoặc tổng lãnh sứ quán hướng dẫn các công dân liên hệ với các cơ quan, tổ chức, cá nhân bảo lãnh theo quy định của pháp luật Việt Nam. Qua thực tế, công ty luật CIS đã thực hiện hồ sơ gia hạn tạm trú cho người nước ngoài. Khi gia hạn visa thì người nước ngoài phải đáp ứng các điều kiện như sau. Nếu là người lao động thì phải có giấy phép lao động, giấy miễn giấy phép lao động. Hoặc nếu là thăm thân nhân thì phải có giấy tờ chứng minh quan hệ thân nhân như giấy đăng ký kết hôn, giấy khai sinh. Nếu là nhà đầu tư thì phải có giấy phép đầu tư hoặc giấy chứng nhận có vốn. Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng hướng dẫn những trường hợp quá hạn tạm trú dưới 10 ngày vì lý do khách quan bất khả kháng, có giấy tờ tài liệu chứng minh có thể được xem xét miễn phạt hành chính. Như luật sư đã tư vấn, nếu người nước ngoài nhập cảnh theo diện miễn thị thực hoặc nhập cảnh bằng thị thực du lịch thì nên liên hệ với đại sứ quán, lãnh sự quán để làm thủ tục bảo lãnh gia hạn. Còn đối với người nước ngoài nhập cảnh vì mục đích công tác, làm việc, lao động, thăm thân nhân hoặc mục đích khác thì phải liên hệ với cơ quan, tổ chức, cá nhân bảo lãnh và làm thủ tục gia hạn theo quy định. Do thời gian thực hiện là từ ngày 30 tháng 3 2020 đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020, vì vậy, người nước ngoài nếu hết hạn thời gian lưu trú tại Việt Nam thì nên nhanh chóng thực hiện thủ tục gia hạn tạm trú để được cư trú hợp pháp tại Việt Nam. Trong các số tiếp theo, công ty luật CIS sẽ tiếp tục giải đáp những thắc mắc có liên quan đến dịch Covid-19. Nếu có bất kỳ thắc mắc nào, các bạn có thể comment bên dưới video này hoặc có thể liên hệ với công ty luật CIS qua số điện thoại 028 39 11 85 81 hoặc email info@cis.vn.
để công ty luật có thể hỗ trợ. Các bạn đừng quên like, subscribe để tiếp tục theo dõi những giải đáp pháp lý và share để truyền tải thông tin hữu ích này đến mọi người nhé.